những hình ảnh mới nhất của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận tham gia sự kiện, họ thật ngọt ngào và đẹp đôi. Những hình ảnh mới nhất của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận tại một sự kiện lớn gần đây đã nhanh chóng lan truyền khắp mạng xã hội và trở thành chủ đề bàn luận sôi nổi của cộng đồng mạng suốt nhiều ngày liên tiếp. Dù đã nhiều lần xuất hiện chung trước công chúng, nhưng mỗi lần đứng cạnh nhau, cả hai vẫn khiến người hâm mộ cảm thấy rung động như lần đầu tiên. Điều đặc biệt nhất không chỉ nằm ở ngoại hình nổi bật hay trang phục đẹp mắt mà còn ở bầu không khí dịu dàng và đầy sự ăn ý giữa hai người. Chỉ cần họ cùng xuất hiện trong một khung hình thôi cũng đủ khiến hàng triệu người phải dừng lại để ngắm nhìn. Sự kiện hôm ấy được tổ chức trong không gian vô cùng sang trọng với ánh đèn vàng dịu cùng thảm đỏ kéo dài giữa hàng trăm ống kính truyền thông. Ngay từ khi thông tin Hứa Khải và Đàm Tùng Vận sẽ cùng tham gia được công bố, cộng đồng mạng đã vô cùng mong chờ. Rất nhiều fan đứng chờ từ sớm chỉ để được nhìn thấy hai người xuất hiện cùng nhau thêm một lần nữa. Khoảnh khắc khiến cả khu vực gần như bùng nổ chính là lúc Hứa Khải bước xuống xe trước. Anh diện bộ vest đen đơn giản nhưng cực kỳ sang trọng. Mái tóc được tạo kiểu nhẹ cùng gương mặt điềm tĩnh quen thuộc khiến anh nổi bật ngay lập tức giữa ánh đèn flash liên tục. Hứa Khải vốn luôn mang kiểu khí chất rất đặc biệt, không cần cố tỏ ra quá lạnh lùng hay hào nhoáng, chỉ cần đứng yên thôi cũng đủ tạo nên cảm giác cuốn hút rất riêng. Vài phút sau, Đàm Tùng Vận xuất hiện trong bộ váy sáng màu nhẹ nhàng khiến toàn bộ không gian như dịu lại. Cô bước đi với nụ cười rất tươi, mái tóc dài buông nhẹ tạo cảm giác vừa thanh lịch vừa trẻ trung. Nhiều người có mặt tại hiện trường sau đó nói rằng Đàm Tùng Vận ngoài đời thật sự rất đẹp, theo kiểu càng nhìn càng thấy dễ chịu, không quá sắc sảo theo phong cách lạnh lùng nhưng lại có nguồn năng lượng rất ấm áp khiến người khác cảm thấy thoải mái ngay khi nhìn thấy. Khi hai người đứng cạnh nhau trên thảm đỏ, cộng đồng mạng gần như ngay lập tức bùng nổ. Những tiếng reo hò vang lên liên tục từ khu vực fan đứng chờ bên ngoài. Các nhiếp ảnh gia cũng liên tục gọi tên hai người để chụp ảnh chung. Điều khiến mọi người rung động nhất chính là cảm giác cực kỳ tự nhiên giữa họ. Không hề gượng gạo hay cố tạo hiệu ứng, cả hai chỉ đơn giản đứng cạnh nhau thôi cũng đã tạo nên khung cảnh giống như một bộ phim tình cảm lãng mạn. Trong loạt ảnh lan truyền mạnh nhất sau sự kiện, Hứa Khải được nhìn thấy nhiều lần quay sang chú ý đến Đàm Tùng Vận. Có khoảnh khắc cô vô thức chỉnh lại váy khi bước đi, anh gần như lập tức chậm lại vài bước như để chờ cô. Dù chỉ là hành động rất nhỏ, nhưng chính những chi tiết tự nhiên ấy lại khiến fan rung động mạnh hơn bất kỳ cử chỉ quá phô trương nào. Đặc biệt, ánh mắt của Hứa Khải trong suốt sự kiện hôm đó trở thành chủ đề được bàn tán rất nhiều. Mỗi lần Đàm Tùng Vận cười nói với mọi người xung quanh, anh thường im lặng nhìn cô với biểu cảm rất dịu dàng. Có những khoảnh khắc máy quay vô tình ghi lại cảnh anh đang chăm chú lắng nghe cô nói điều gì đó rồi bật cười rất nhẹ. Chính nụ cười ấy đã khiến cộng đồng mạng gần như tan chảy. Trong khi đó, Đàm Tùng Vận lại mang đến cảm giác vô cùng thoải mái khi đứng cạnh Hứa Khải. Cô cười rất nhiều trong suốt buổi sự kiện, có lúc cô cúi đầu vì ngại khi fan phía dưới liên tục hét tên hai người cùng nhau. Nhưng mỗi lần như vậy, Hứa Khải lại quay sang nhìn cô với ánh mắt đầy sự dịu dàng như vô thức muốn giúp cô cảm thấy bớt căng thẳng hơn giữa đám đông đông đúc. Một đoạn video ngắn ghi lại cảnh cả hai cùng bước vào khu vực chính của sự kiện sau đó đã lan truyền với tốc độ cực nhanh trên Weibo. Trong video ấy, Đàm Tùng Vận vô tình bước chậm lại vì bị vướng phần váy dài phía dưới. Hứa Khải đi phía trước vài bước nhưng gần như lập tức quay lại nhìn cô rồi chậm lại theo. Chỉ là một hành động rất nhỏ thôi nhưng cộng đồng mạng lại cảm nhận được sự quan tâm rất tự nhiên giữa hai người. Nhiều fan lâu năm sau khi xem những hình ảnh ấy đều nói rằng điều đẹp nhất giữa Hứa Khải và Đàm Tùng Vận không phải là những khoảnh khắc quá lãng mạn kiểu phim ảnh mà là sự dịu dàng âm thầm họ dành cho nhau trong từng chi tiết nhỏ. Chính điều đó mới khiến người khác cảm thấy rung động lâu dài. Sau sự kiện, hàng loạt bài viết cảm xúc xuất hiện trên mạng xã hội. Có người nói rằng chỉ cần nhìn hai người đứng cạnh nhau thôi cũng đã cảm thấy rất chữa lành. Có người lại viết rằng họ thích cảm giác bình yên mà cả hai mang lại hơn bất kỳ cặp đôi nổi tiếng nào khác, không cần những hành động thân mật quá mức, chỉ cần ánh mắt và nụ cười của họ cũng đã đủ khiến người khác cảm nhận được sự đặc biệt. Nhiều blogger thời trang cũng bắt đầu phân tích phong cách của hai người trong sự kiện hôm ấy. Họ cho rằng điểm nổi bật nhất không nằm ở việc mặc đồ quá cầu kỳ mà ở sự hài hòa cực kỳ tự nhiên giữa cả hai. Hứa Khải với gam màu tối trưởng thành và điềm tĩnh, còn Đàm Tùng Vận lại giống như ánh sáng dịu dàng làm mềm đi toàn bộ khung cảnh. Khi đứng cạnh nhau, họ tạo nên cảm giác vừa sang trọng vừa rất gần gũi. Có những bức ảnh được chụp từ xa nhưng vẫn khiến cộng đồng mạng rung động mạnh mẽ. Trong ảnh, Đàm Tùng Vận đang cúi đầu cười vì nghe fan gọi tên mình, còn Hứa Khải đứng cạnh nhìn cô với ánh mắt đầy sự chú ý. Ánh đèn vàng từ sân khấu phản chiếu nhẹ trên gương mặt hai người khiến cả khung hình trông giống như một cảnh quay điện ảnh đầy cảm xúc. Điều thú vị là dù đã trải qua rất nhiều lần hợp tác và xuất hiện trước công chúng, cảm giác giữa họ vẫn chưa từng khiến fan thấy nhàm chán. Ngược lại, mỗi lần cùng tham gia sự kiện, cả hai lại mang đến một cảm xúc rất mới. Có lúc là sự vui vẻ trẻ trung, có lúc lại là cảm giác trưởng thành và dịu dàng hơn theo thời gian. Nhiều fan trưởng thành sau này từng chia sẻ rằng họ không còn quá quan trọng việc Hứa Khải và Đàm Tùng Vận có thật sự ở bên nhau ngoài đời hay không.
Điều khiến họ yêu thích nhất chính là việc hai người luôn mang lại cảm giác rất đẹp mỗi khi xuất hiện cạnh nhau, một cảm giác vừa nhẹ nhàng vừa ấm áp, giống như thanh xuân mà rất nhiều người từng mơ ước. Và có lẽ chính vì thế mà những hình ảnh mới nhất của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận tại sự kiện hôm ấy mới có thể làm cộng đồng mạng dậy sóng mạnh đến vậy. Không chỉ vì ngoại hình đẹp đôi hay sự nổi tiếng của hai người, mà bởi giữa họ luôn tồn tại một loại cảm xúc rất đặc biệt, khiến bất kỳ ai nhìn vào cũng cảm thấy trái tim mình dịu lại trong vài giây ngắn ngủi. Sau khi những hình ảnh mới nhất của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận tại sự kiện được lan truyền mạnh trên mạng xã hội, cộng đồng fan gần như vẫn chưa thể bình tĩnh trở lại. Những bài viết cảm xúc, video chỉnh sửa và ảnh chụp khoảnh khắc hai người đứng cạnh nhau liên tục xuất hiện khắp nơi. Điều đặc biệt là càng nhìn lâu, người ta càng cảm thấy giữa họ tồn tại một loại cảm giác rất khó gọi tên, không quá phô trương, không cần những hành động thân mật rõ ràng, nhưng chỉ cần ánh mắt và sự quan tâm nhỏ dành cho nhau cũng đủ khiến trái tim người khác rung động. Có một đoạn video hậu trường được ghi lại khi sự kiện gần kết thúc đã khiến cộng đồng mạng gần như tan chảy. Trong đoạn video ấy, Đàm Tùng Vận đứng trò chuyện với nhân viên chương trình trong khi Hứa Khải đứng phía sau lặng lẽ chờ cô. Ánh đèn trong hội trường khi ấy đã dịu hơn, không khí cũng không còn quá náo nhiệt như lúc đầu. Nhưng chính trong khoảnh khắc rất bình thường ấy, fan lại cảm nhận được sự dịu dàng cực kỳ tự nhiên giữa hai người. Khi Đàm Tùng Vận quay lại vì chuẩn bị di chuyển sang khu vực khác, cô vô thức nhìn về phía Hứa Khải như thể muốn xác nhận anh vẫn đang ở đó. Và điều khiến cộng đồng mạng xúc động nhất chính là việc Hứa Khải gần như ngay lập tức đáp lại ánh nhìn ấy bằng một nụ cười rất nhẹ, không cần lời nói nào. Chỉ một khoảnh khắc mắt chạm mắt thôi cũng đã khiến hàng triệu người cảm thấy rung động. Nhiều fan sau đó nói rằng ánh mắt của Hứa Khải trong sự kiện lần này khác hẳn mọi lần trước. Nếu trước đây anh thường giữ vẻ điềm tĩnh quen thuộc thì hôm ấy ánh mắt anh nhìn Đàm Tùng Vận lại mang theo cảm giác mềm mại hơn rất nhiều. Có lúc cô cười vì fan phía dưới liên tục gọi tên hai người, anh đứng cạnh chỉ lặng lẽ nhìn cô rồi vô thức cúi đầu cười theo. Chính những phản ứng nhỏ như vậy lại khiến mọi thứ trở nên chân thật hơn rất nhiều. Trong khi đó, Đàm Tùng Vận cũng mang đến cảm giác vô cùng thoải mái khi ở cạnh Hứa Khải. Cô không còn quá giữ khoảng cách trước ống kính như nhiều nghệ sĩ khác trong các sự kiện lớn. Thay vào đó, cô liên tục cười rất tự nhiên mỗi khi nói chuyện với anh. Có những khoảnh khắc cô vừa đi vừa quay sang nói điều gì đó rất nhỏ khiến Hứa Khải bật cười ngay lập tức, dù không ai biết nội dung câu chuyện là gì, nhưng chính bầu không khí vui vẻ giữa hai người đã khiến cộng đồng mạng cảm thấy vô cùng dễ chịu. Sau sự kiện, rất nhiều blogger giải trí nổi tiếng bắt đầu phân tích chemistry đặc biệt giữa Hứa Khải và Đàm Tùng Vận. Họ cho rằng điều khiến hai người trở nên nổi bật không chỉ vì ngoại hình đẹp đôi mà bởi cảm giác hài hòa cực kỳ tự nhiên khi đứng cạnh nhau. Hứa Khải mang vẻ trầm ổn và điềm tĩnh, còn Đàm Tùng Vận lại giống như nguồn năng lượng dịu dàng khiến không khí xung quanh trở nên ấm áp hơn. Khi kết hợp lại, họ tạo nên cảm giác vừa nhẹ nhàng vừa rất cuốn hút. Một trong những bức ảnh được chia sẻ nhiều nhất sau đêm sự kiện chính là khoảnh khắc cả hai đứng dưới ánh đèn sân khấu cuối chương trình. Trong ảnh, Đàm Tùng Vận đang cúi đầu cười rất tươi vì nghe fan gọi tên mình, còn Hứa Khải đứng cạnh nhìn cô với ánh mắt đầy sự chú ý. Ánh sáng vàng nhẹ phản chiếu trên gương mặt hai người khiến khung hình ấy trông giống như một cảnh quay điện ảnh đầy cảm xúc. Nhiều fan nói rằng chỉ cần nhìn bức ảnh ấy thôi cũng đủ khiến họ cảm thấy thanh xuân như quay trở lại. Điều thú vị là dù cả hai không hề cố tạo ra những khoảnh khắc quá lãng mạn, cộng đồng mạng vẫn liên tục cảm nhận được sự ngọt ngào giữa họ. Có lẽ bởi cảm xúc chân thật luôn dễ chạm đến trái tim người khác hơn bất kỳ điều gì được sắp đặt quá hoàn hảo. Khi nhìn Hứa Khải lặng lẽ chú ý đến Đàm Tùng Vận giữa hàng trăm người tại sự kiện, fan có cảm giác như mọi sự ồn ào xung quanh đều trở nên rất xa. Nhiều fan trưởng thành sau này từng chia sẻ rằng họ thích hình ảnh của hai người vì cảm giác rất bình yên mà cả hai mang lại, không phải kiểu tình cảm quá dữ dội hay đầy drama như trong phim ảnh, mà là sự dịu dàng âm thầm xuất hiện trong từng ánh mắt và cử chỉ nhỏ. Một người vô thức quay lại chờ người kia, một người lặng lẽ cười khi nhìn đối phương vui vẻ. Chính những điều giản dị ấy lại khiến người khác rung động lâu nhất. Có những chủ đề nổi tiếng trên mạng xã hội chỉ kéo dài vài ngày rồi nhanh chóng biến mất. Nhưng mỗi lần Hứa Khải và Đàm Tùng Vận cùng xuất hiện, cảm xúc mà họ mang lại vẫn luôn khiến cộng đồng mạng nhớ rất lâu. Không chỉ vì ngoại hình đẹp đôi hay sự nổi tiếng của cả hai, mà bởi họ khiến người khác tin rằng giữa thế giới giải trí đầy hào nhoáng ấy vẫn tồn tại những khoảnh khắc rất thật và rất dịu dàng. Và có lẽ chính điều đó mới là lý do khiến những hình ảnh mới nhất của hai người tại sự kiện hôm ấy có thể lan truyền mạnh mẽ đến vậy. Không cần những lời nói quá lớn lao, cũng không cần cố gắng tạo ra sự chú ý, chỉ cần họ đứng cạnh nhau thôi cũng đã đủ khiến rất nhiều người cảm thấy trái tim mình mềm lại trong vài giây ngắn ngủi.